Bài thơ Bà Còng. Bà Còng đi chợ trời mưa, cái tôm cái tép đi đưa bà Còng, đưa bà đến quãng đường cong, đưa bà về tận ngõ trong nhà bà. Tiền bà trong túi rơi ra, tép tôm nhặt được trả bà mua rau. Mẹ, lặng rồi cả tiếng con ve. Con ve cũng mệt vì hè nắng oi. Nhà em vẫn tiếng ả ơi, kéo cả tiếng võng mẹ ngồi mẹ ru. Lời ru có gió mùa thu, bàn tay mẹ quạt mẹ đưa gió về. Những ngôi sao thức ngoài kia, chẳng bằng mẹ đã thức vì chúng con. Đêm nay con ngủ giấc tròn, mẹ là ngọn gió của con suốt đời. Con cáo và tổ ong. Tổ ong lủng lẳng trên cành, trong đầy mật nhộng ngon lành lắm thay. Cáo già nhẹ nhẹ lên cây, định rằng lấy được ăn ngay cho giòn. Ong thấy cáo muốn cướp con, kéo nhau xúm lại vây tròn cáo ta. Châm đầu châm mắt cáo già, cáo già đau quá phải sa xuống rồi. Ong kia yêu giống yêu nòi, đồng tâm hợp lực đuổi loài cáo đi. Bài thơ nói với em, nếu nhắm mắt trong vườn lộng gió, sẽ được nghe thấy tiếng chim hay, tiếng lích chích chim sâu trong lá. Con chìa vôi vừa hót vừa bay. Nếu nhắm mắt nghe bà kể chuyện, sẽ được nhìn thấy các bà tiên. Thấy chú bé đi hài bảy dặm, quả thị thơm cô Tấm rất hiền. Nếu nhắm mắt nghĩ về cha mẹ, đã nuôi em khôn lớn từng ngày, tay bồng bế sớm khuya vất vả, mắt nhắm rồi lại mở ra ngay. Bài thơ Tớ là chiếc xe lu. Tớ là chiếc xe lu, người tớ to lù lù, con đường nào mới đáp, tớ san bằng tam táp, con đường nào dài nhựa, tớ là phẳng như lụa, trời nóng như lửa thiêu, tớ vẫn lăn đều đều, trời lạnh như ướp đá, tớ càng lăn vội vã, mau chóng xong đường này, cho các bạn trồng cây, xe cộ bon bon chạy, rộn rịp người qua lại, tớ lại lăn đi vội. Tớ là chiếc xe lu, đừng chê tớ lù đù. Bài thơ Con Voi. Con vòi con voi, cái vòi đi trước, hai chân trước đi trước, hai chân sau đi sau, còn cái đuôi đi sau rốt. Tôi xin kể nốt cái chuyện con voi. Chú bò tìm bạn, mặt trời rút bụi tre, buổi chiều về nghe mát, bò ra sông uống nước, thấy bóng mình ngỡ ai. Bò chào, kìa anh bạn, lại gặp anh ở đây, nước đang nằm nhìn mây. Nghe bò cười nhoẻn miệng, bóng bò chợt tan biến, bò tưởng bạn đi đâu, cứ ngoái trước nhìn sau, ậm ọ tìm gọi mãi.